Không biết bạn có từng để ý rằng, trong gần 100 năm qua, khoa học của loài người dường như đang chững lại, không còn những bước đột phá lớn như trước. Vậy nguyên nhân thực sự là gì? Để trả lời, ta phải quay ngược về hơn 100 năm trước, thời điểm mà tốc độ phát triển của khoa học có thể nói là nhanh như ánh sáng. Vào cuối thế kỷ 19, đầu thế kỷ 20, ngay cả khi thế giới đang rơi vào hỗn loạn bởi Thế chiến thứ nhất, thì đây vẫn là giai đoạn xuất hiện hàng loạt nhà vật lý vĩ đại chưa từng có. Bức ảnh chụp tại hội nghị Solvay năm 1927 đã ghi lại khoảnh khắc hội tụ của những bộ óc thông minh nhất thời đại đó, một khoảnh khắc khó có thể tái lập trong lịch sử. Trong số 27 người có mặt, có tới 17 người đoạt giải Nobel, và hầu hết tên tuổi họ đã đi vào sách giáo khoa vật lý, thậm chí nhiều phương trình, định luật còn mang tên họ. Giải Nobel sở dĩ có được vị thế và sức ảnh hưởng lớn như ngày nay, cũng chính nhờ vào những người khổng lồ ấy. Khi Einstein thiết lập thuyết tương đối, quan niệm về không, thời gian tuyệt đối của Newton lập tức sụp đổ. Từ đó, thuyết tương đối và cơ học lượng tử trở thành hai trụ cột lớn của vật lý hiện đại, giúp nhân loại nhìn nhận lại thế giới theo một cách hoàn toàn mới, và từ đó làm thay đổi sâu sắc xã hội loài người. Cơ học lượng tử, dù khó hiểu với người thường, nhưng cốt lõi của nó chỉ gói gọn trong 3 chữ: tính bất định. Nhưng bạn đừng cố hiểu nó quá sâu, vì có thể cả thế giới quan của bạn sẽ bị đảo lộn. Vấn đề là, từ khi thuyết tương đối và lượng tử học ra đời đã hơn 100 năm, tại sao đến giờ vật lý học vẫn chưa có thêm bước ngoặt lớn nào? Thực tế là, người ta thường chỉ nhớ đến những cuộc cách mạng khoa học mà quên mất hàng trăm năm tích lũy kiến thức trước đó. Mỗi lần nhân loại có bước nhảy vọt đều là kết quả của nhiều thế hệ tích lũy tri thức. Newton và Galileo từng mở ra cánh cửa cho vật lý cổ điển, nhưng phải 2 thế kỷ sau, Einstein mới tạo ra đột phá kế tiếp. Vì vậy, không loại trừ khả năng bước ngoặt lớn tiếp theo sẽ chỉ đến vào khoảng năm 2100. Bạn có thể cảm thấy công nghệ hiện nay phát triển rất nhanh, nhưng thật ra, sự hiểu biết của chúng ta về thế giới vẫn còn vô cùng hạn hẹp. Vật lý học hiện tại đang ở trong một giai đoạn bão hòa, chờ một thiên tài kiểu Einstein xuất hiện để phá vỡ giới hạn. Trước khi điều đó xảy ra, có thể khoa học sẽ tiếp tục phát triển theo hướng ổn định. Nhưng nếu một ngày có đột phá mới, thì cả nền văn minh nhân loại có thể bước sang một giai đoạn hoàn toàn khác về chất. Và có lẽ điều đó chỉ xảy ra vào thế kỷ 22. Hãy nhìn lại quá khứ. Từ những ngày đầu tổ tiên ta bước đi bằng 2 chân, rồi biết cách dùng lửa, từ nền văn minh nguyên thủy cho tới xã hội hiện đại ngày nay. Từ chỗ không biết gì về không gian vũ trụ, đến khi tàu thăm dò của con người đã đi khắp hệ mặt trời. Tất cả là nhờ vào tinh thần khám phá không ngừng nghỉ của loài người, thứ đã và đang đưa chúng ta tiến về phía trước, đi tìm những bí mật chưa từng được khám phá trong vũ trụ bao la này. Đăng ký kênh để biết thêm nhiều kiến thức hữu ích nữa nhé!